Bài này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đưa nhạc điều khiển các đối tượng ở trong cái đoạn video này. Đây là cái đoạn motion mình đã tạo sẵn để lấy ví dụ cho các bạn. Cái phần tạo hình mình làm đơn giản thôi. Đấy. Nên các bạn có thể tạo ra cái hình nào đó nó sinh động hơn. Đấy, ok. Ở đây hầu hết những cái vật liệu thì mình sẽ gửi cho các bạn cái file này, các bạn kiểm tra vật liệu. Hầu hết là cái vật liệu tự phát sáng. Và cái render đây thì mình render theo dạng global và thêm một cái phần nữa là phần color correction, và mình tăng cái này lên 7, tăng cái contrast và brightness lên 7%. Ok, mình có thể render thử cho các bạn xem. Nói lâu một chút. Đó, đây là khi mình gen. Và các bạn lưu ý đến cái môi trường mình tạo ở đây, cái sky này. Đấy. Và cái phần compositing này thì mình tắt đi một số cái như là standby camera và standby geometry và standby reversion. Đó. Mình tắt đi ba cái này. Mình lại gen lại lần nữa cho các bạn xem. Ở đây thì mình không sử dụng ánh sáng ở đây, mà mình lấy ánh sáng nó là bằng chính cái đối tượng HDRI này, nó sẽ tự sáng. Và cái chế độ render setting này mình tích chọn vào global và color selection. Đó. Bởi vì bây giờ cái nhiệm vụ tiếp theo mình chỉ đưa nhạc vào đây thôi. Thì ở đây thì mình chọn cái effect đó là sound. Sound này thì mình chọn một loại âm thanh. Đây, ví dụ mình chọn cái channel intro Gambia này, mình đưa vào. Yes. Thì ở cái phần cloner này thì mình sẽ gấp thả cái sound của mình vào. Đó. Tất cả các phần này mình gấp thả vào. Mình chọn từ phần 1. Này, có rồi. Cloner 2 này. Ok. Bắt đầu mình kiểm tra lại xem nó như thế nào. Nó chưa tín hiệu gì thì mình phải loát lại âm thanh. Ok. Khi nào lên các kênh sóng như này thì chứng tỏ là nó có hiệu lực. Mình quay trở lại. Đây mình có thể hiệu chỉnh cái mode của nó này. Mình chọn là dạng step, và mình vào cái phần parameter này mình à, tăng cái hiệu lực ở cái trục y của nó lên cao nữa. Đó. Mình tăng 155 này. Mình lại gen thử lần nữa. Đấy. Thì đưa cái âm thanh vào đây thì thực ra rất đơn giản, chứa là các bạn tạo ra môi trường nhìn nó đẹp mắt một chút, và cái hình à, các bạn xây dựng cái mô hình nó sinh động một chút là mình sẽ ra là một cái đoạn motion rất đẹp, mình sẽ ra được cái video rất là đẹp. Đấy, nhất là làm những hình hiệu cho các bạn. Thì mình làm cái này là tại sao mình áp màu sắc này vào để cho các bạn là nghĩa là mình muốn các bạn kích thích cái sự sáng tạo của các bạn tự làm ra những cái gì đó trông nhìn nó
có ý nghĩa và đẹp mắt, mang tính đồ họa cao. Đó. Còn là những cái lệnh mà đưa vào đây thì đấy, như vừa xong các bạn có thể quan sát là rất rất là đơn giản. Cái chủ yếu là các bạn vẫn là tạo hình và tạo motion của nó thôi. Đấy. Vậy cái đoạn clip này mình sẽ dừng ở đây.